Hành trình tiếp theo sẽ đưa chúng ta tới một quốc gia ở Nam Phi, đó là Eswatini. Nước này trước kia tên là Swaziland và được đổi tên thành Eswatini vào năm 2018. Tuy nhiên, khá nhiều người, trong đó có mình, vẫn quen gọi tên quốc gia này là Swaziland. Quốc gia này nằm gọn trong Nam Phi, do vậy mà để tới được đây thì các bạn phải tới thành phố Johannesburg, sau đó đi xe buýt tới Swaziland. Rất tiếc, Swaziland vẫn là quốc gia có tỷ lệ những người mắc bệnh HIV cao nhất thế giới và là quốc gia có tuổi thọ trung bình của người dân thấp nhất nhì thế giới. Đây là quang cảnh của khu vực biên giới giữa Nam Phi và Swaziland. Tại vì mình vừa nhập cảnh từ Nam Phi vào quốc gia này. Ahí ahora no entiendo. Ah, okay. That's good. Ngô rất là rắn, không được thơm và ngon như ngô của Việt Nam mình. Nhưng mà ăn tạm để đỡ đói. Chúng ta đang ở trung tâm của thủ đô Mbabane ở Swaziland. Thành phố này khá là nhỏ, tuy nhiên các bạn thấy là có gì đó rất là trật tự ngăn nắp, đẹp và quan trọng hơn là sạch sẽ. Swaziland cũng khá là an toàn và các bạn có thể đi lại trong này thoải mái, không vấn đề gì. Các bạn thấy đây đường phố rất là sạch sẽ, thoáng đãng và cũng rất là hiện đại. Khác xa nhiều so với các quốc gia khác ở châu Phi mà chúng ta đã từng tìm hiểu. Đây là bến xe. Nên đây là bạn có thể bắt xe, một dạng xe buýt nhỏ như này để tới khắp nơi ở trong đất nước hoặc là tới các nước láng giềng bên cạnh, ví dụ như là Mozambique hoặc là Nam Phi. Bến xe thông thường là một nơi khá là nhộm nhoạm và không được sạch sẽ lắm. Tuy nhiên ở đây các bạn thấy mọi người ở đây còn xếp hàng nữa, rất là trật tự và quy củ. Khu nhỏ nhỏ thôi mà có rất nhiều trung tâm mua sắm. Mấy bạn này thấy cái máy quay của mình trông hơi lạ, có vẻ là chưa thấy bao giờ, nên zoom lại để xem nó là cái gì. Sorry. Ở trung tâm thủ đô Mbabane chỉ có một vài con phố chính. Và các bạn đi khoảng tầm chưa đầy nửa tiếng là đã hết ở khu vực này. Còn xung quanh chỉ toàn đồi núi. Và bốn xung quanh ở đây đều là đồi núi, rất là xanh, đẹp và sạch sẽ. Và nhìn vào những cảnh này chắc là ít chúng ta có thể nghĩ rằng là hiện nay chúng ta đang ở châu Phi. Ở trên những ngọn đồi kia là những ngôi nhà. Rất đẹp và hiện đại. Phong cảnh ấy rất là tuyệt đẹp, không khí trong lành thoáng đãng, xanh. Và cảm giác như là đang ở một nước nào đó ở châu Âu chứ không phải là ở châu Phi. Rất là tuyệt vời.
Có một cái xe đang bấm chuông đằng sau này, mình chạy ra hỏi xem là họ đã cần việc gì. Bạn thấy rất là đẹp. Bốn xung quanh rất là tuyệt vời. Để có một cái xe họ dừng lại và bấm chuông, không biết là có việc gì, và hỏi xem là có vấn đề gì. Và cho các bạn xem lại cái cảnh một chiếc xe đang đi bỗng đi chậm lại rồi tạt vào vệ đường. Một cái cảnh mà mình rất vô tình đã thu lại được. Lúc đầu cứ tưởng có thể là cảnh sát, họ thấy một khách du lịch đang đứng quay nọ kia thì họ dừng lại để muốn kiểm tra giấy tờ. Nhưng không, đây là một người phụ nữ đã đứng tuổi rồi. Và cô ấy hỏi là liệu mình có phải là khách du lịch và có muốn được cô ấy chở để đi thăm thú xung quanh đây. Sau một vài câu nói chuyện qua lại thì mình đã quyết định lên xe. Thứ nhất tại vì cô này trông mặt mũi cô ấy rất là hiền dịu, trông mặt rất là tốt bụng. Và thứ hai là có một người phụ nữ cũng đã lớn tuổi rồi. Và nếu mà có chuyện gì xảy ra chẳng hạn ấy, thì khả năng mà mình có thể chống cự được thì cũng là không phải là nhỏ. Do vậy là mình đã quyết định lên xe của cô ấy để cô ấy chở đi và xem điều gì sẽ diễn ra. Các bạn biết gì không, một ngày rất là may mắn của mình. Đang đứng ở đây quay một chút thì có một cô dừng lại và cô ấy bắt chuyện và cô ngỏ ý là được đưa mình đi khắp nơi xung quanh đây. Một cuộc gặp gỡ rất là tình cờ, một cô người bản địa ở đây. And you're now retired, right? And what did you do? I work for the railways. We don't have a passenger train, but we have goods. Okay, but you don't have a passenger train anymore at the moment. We don't have, because you know the population is very small. So where the railway line goes, there wouldn't be anyone to ride a train. The only passenger trains people see here, it's, you know, the luxury tourist trains that come through Swaziland from South Africa. I see. And how is the life in Swaziland at the moment? It's okay to live here? Well, I mean, yeah, it's okay to live here. In compared to Mozambique and South Africa. And other, you know, African countries. So we still manage. Almost no poverty like in Mozambique or in South Africa. No. You see, with us, people live in the homesteads, in the villages. What happens with Maputo and, let's say, South Africa? People moved from the villages to come to the cities. And then you don't find jobs. That's how you find a lot of homeless people. But with us, it's just the opposite. People live in the villages where you can still plow your fields and so on. Even people working in the cities, because the distances are short. So many people build homes in the homesteads. Because how it works is like in the villages. For instance, let's take those across there. That's already in the villages. So there's a chief which is appointed by the king to look after the land there. There are different chiefs and so on to look after the land. So you can go to your chief and apply to get land. Oh. Yes, you don't pay for the land. Already can get land for free here in Swaziland. You get it for free. You donate equivalent to a cow. As much as you want. You know, they will ration you. But it's enough for you to plow your fields, feed your family and so on. Build your home, everything. But when you want to leave, you can't sell. When you leave, you can't sell the place. But people don't leave because you can leave it for your children and whatever. So now a lot of people go there because it's free land and the distances are short. So you can live there and come and work in
the cities. Oh, I see. Because properties in the cities, they're expensive. Yes. Well, as a foreigner, can I go to Swaziland and apply for land? So, first you have to apply for permanent residency, you know, like in any other country. Yes. Yeah. It is difficult to get a residency for Swaziland. Do you have any experience with that? Now it's becoming difficult. You know why? Because we have a lot of, like, the Pakistanis, people from Bangladesh. They come here to open a shop in the rural areas. Oh, really? Yes, I saw a lot of yeah, they're saying they're investors. Now that's wrong. Mm-hmm. So now it's becoming very difficult. And yet it used to be easy, you know. I see. Bây giờ chúng ta đang ở trung tâm thủ đô Mbaba của Swaziland. Đúng là một cuộc gặp gỡ rất tình cờ các bạn ạ. Cô này tên là Liz, đã 71 tuổi rồi và hôm nay là ngày Chủ nhật. Cô rảnh rỗi thời gian và cũng là một công nhân đã về hưu rồi, do vậy mà cô có rất nhiều thời gian. Do vậy mà cô rất vui lòng được chở mình, được đưa mình đi khắp nơi để thăm thú thành phố này và quốc gia này. Còn là một sự khởi đầu rất tốt và cũng là một ngày khá là may mắn đối với mình ở Swaziland. Và thật lòng mà nói thì ban đầu hơi nghi ngại một chút, dù sao thì cũng là một người lạ. Và tuy nhiên thấy cô này cô cũng có tuổi rồi, thế nên là cũng không ái ngại lắm khi bước vào xe của cô ấy. Sorry? What? Và trong lúc chờ cô ấy vào mua hàng thì đây là cảnh cô bé ra xin tiền, tại vì thêm khách du lịch rồi cô ra xin tiền. Và trong các con phố ở trung tâm thành phố này các bạn thấy có rất nhiều trẻ em đi xin tiền. Có thể là họ không phải là những người ăn xin chuyên nghiệp mà do bố mẹ hoặc những băng đảng ăn xin phái đi để xin tiền khách du lịch. Như vậy là ngày đầu tiên của mình ở Swaziland đã có một bước ngoặt rất là bất ngờ và lý thú. Người phụ nữ tốt bụng này đã 71 tuổi, tên là Liz, sống một mình trong một căn hộ rất là lớn. Và con gái của cô ấy hiện nay đang sống ở Nam Phi. Do vậy trong những lúc rảnh rỗi thì cô ấy thường lái xe đi một mình thong dong khắp nơi. Và vô tình hôm nay gặp mình, thế nên cô ấy đã không ngần ngại tỏ ý để tìm kiếm một bạn đồng hành đi cùng cho một ngày thêm niềm vui. Và thế là mình đã được thêm một người hướng dẫn viên du lịch bản địa và hai cô cháu thong dong đi chơi cả ngày cùng nhau. Và Swaziland là một trong các quốc gia vẫn còn theo chế độ quân chủ cuối cùng trên thế giới. Và cái khu này là cái khu mà ông vua của quốc gia này đang sống. Đây là đường vào. Người dân đến đây để tham quan, chụp ảnh. Tuy nhiên, khi vào sâu bên trong thì không được chụp ảnh hay quay phim nữa, chỉ được bên ngoài thì thôi. Well, the current kings have 17 wives. Yeah, 17. But I don't know how many children. That's what I was explaining about the reed dance, that he chooses from there. So the reed dance takes place every year. Every year in August. Yes, but in the beginning he was taking every year. But the first two wives, they come from, it's a certain surname. You would say it's a clan of some sort. So for every king, those first two wives are given to the king as I don't know how I can explain this. He doesn't choose for himself. They have to come from a certain surname or whatever. The first two. Yes. And then he chooses from number 3 down. And the current king took power when he was 18, right? 18. And now he's 56. So when the dance took place every year, so he must have something like 40 wives. No. He didn't take. I mean, in the beginning he was taking. That's why he had those, and then after that it's been sporadic. Yes. Sometimes he's took. Sometimes he doesn't choose. But it was more frequent in the beginning. So he has what up till now, a total of 70 wives. 17. 17, yes. Yeah, there would have been 19, but the 2 left. I think he's getting tired now. Old age is catching up with him. But when his father died, he was 80 something. And the youngest 2 wives were 18, 18. Yes. From his
father. Yes. So now when the father died, the younger wives were distributed among, they were free to marry other people. Yeah. The youngest ones, but the older ones, they just stayed. Mặc dù đã 71 tuổi nhưng cô Liz rất là vẫn còn minh mẫn, thông minh, nhanh nhẹn, khỏe mạnh. Và đặc biệt là cô vẫn còn lái xe rất là tốt. Và do khoảng cách trong Switzerland khá là nhỏ gần, do vậy mà hai cô cháu đã thực sự đi dọc ngang đất nước và cô ấy cũng rất là sẵn sàng được cho mình thấy, được giới thiệu cho mình thấy vẻ đẹp của đất nước Swaziland nhỏ bé nằm trong lòng của đất nước Nam Phi. Ví dụ đây chẳng hạn là cái con đập nước lớn nhất ở Swaziland, và ngay đằng bên kia là đường biên giới với Nam Phi. Và đây là con sông, khả năng là con sông lớn duy nhất ở quốc gia này. Và ngoài ra cô còn đưa mình tới những địa điểm du lịch cũng khá nổi tiếng khác của Swaziland, ví dụ như thác nước. Và dưới này cũng có rất nhiều cá sấu. Và sau đó cô Liz còn giới thiệu cho lại người chân những món ăn đặc trưng của Swaziland. Ví dụ như hai cô cháu đang thưởng thức một món truyền thống ở đây. Thức ăn bao gồm bột ngô, thịt cừu và một số loại rau. Và hai cô cháu đang ăn trong một nhà hàng khá là sang trọng ở một khu nào đó đồng không mông quạnh ở Swaziland. Nhà hàng này tìm thấy ở trên đường đi. Phải tranh thủ bọn mình để ăn một vài món đặc trưng truyền thống của Swaziland. Các bạn thấy món rất đặc trưng ở đây. Người dân Swaziland ăn bằng tay, mặc dù đại đa số người dân ở đây không phải là theo đạo Hồi, mà theo đạo Thiên Chúa. Tuy nhiên có thể đây chỉ là cái thói quen ăn uống của họ thôi, không có liên quan đến tôn giáo cả. It's tap water, right? Yeah, it's tap water. But it's drinkable. Our water comes from the mountains. Yeah, Thank you. One big dish so we all eat together. Yeah. It's hot. Yeah, it's hot. Mặc dù có thìa rưỡi nhưng mình cũng muốn ăn bốc bằng tay giống như người bản địa. Kiểu nấu ở đây cũng rất giống kiểu nấu của người Việt Nam chúng ta, đó là tất cả món ăn chủ yếu là luộc. Do vậy mà đồ ăn ở đây không có gia vị và rất dễ ăn. Món ăn này ăn cũng rất là ngon nữa. Sau đó hai cô cháu vào một nhà hàng khá là sang trọng và nổi tiếng ở đây để thưởng thức những đồ uống đặc trưng nhất của vùng này và ngắm khung cảnh tuyệt vời của thiên nhiên ở vùng Swaziland này. Và từ xa thì chúng ta có thể thấy một lần nữa con đập nổi tiếng và cũng là con đập lớn nhất ở quốc gia, nhỏ bé nhưng rất là xinh đẹp này. Và bây giờ là lúc thưởng thức một loại bia của Swaziland, tức là Sibebe. Cheers. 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 Thank you. So it's named after that Sibebe rock. Wow.